dài là cách thức khâu sổ khá là nhanh và thuận tiện, bởi vì trong quá trình khâu sổ các bạn không cần phải sử dụng tới hồ dán. Kích thước của các cuốn sổ khâu theo hình thức mũi dài này thì cũng khá là linh hoạt, tùy thuộc theo sở thích cũng như là mục đích sử dụng sổ của các bạn. Ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn khâu sổ theo hình thức là khâu sổ mũi dài. Với các cái cuốn sổ mà có nhiều trang và có bìa cứng thì tốt nhất là chúng ta sẽ khâu trước, sau đó thì mới gập gáy sau. Các bạn nên sử dụng cái kẹp giấy để cố định bìa và giấy lại trước khi khâu sổ. Sau đó thì mình sẽ đo và đục lỗ trên gáy của cuốn sổ. Sau đó thì các bạn dùng kim và chỉ cần sử dụng chỉ đơn như thế này, không cần phải thắt nút ở đầu cuối của chỉ. Mình sẽ bắt đầu từ phía bên trong của cuốn sổ, từ cái lỗ chính giữa này, sâu từ lỗ này ra ngoài. Các bạn kéo chỉ và giữ lại một chút ở phía trong như thế này và dùng tay giữ lại cái đoạn dây cuối của chỉ. Sau đó mình sẽ khâu vào cái lỗ bên tiếp theo, khâu vào trong, sau đó khâu ra ngoài cho tới lỗ cuối cùng và mình lại đi ngược quay trở lại vào trong. Mình sẽ khâu từ giữa đi sang bên tay phải, sau đó sẽ quay trở về giữa và khâu tiếp các cái lỗ còn lại phía bên tay trái. Khi bạn đã quay được mũi kim về giữa như thế này rồi thì mình sẽ tháo chỉ ra khỏi kim và thắt nút lại vào giữa như thế này. Bạn có thể nên thắt nút 2 lần để chỉ giữ lại được chắc chắn. Bạn có thể luồn cái chỉ dư này xuống dưới cái mũi khâu. Sau đó thì mình sẽ gập đôi giấy vào theo cái gáy sổ mà mình vừa khâu. Giấy sổ thì về một chiều và bìa sổ thì về ra chiều còn lại như thế này. Sau đó thì bạn sẽ gập bìa sổ vào cùng chiều với cả giấy như thế này. Mình viết thêm một lần nữa. Như vậy là mình đã hoàn thành cái cách thức khâu sổ theo cách thức khâu sổ mũi dài. Bạn nào mà không thích cái việc giấy nó bị thừa ra như thế này ở phía đầu sổ thì mình có thể sử dụng thước kẻ và dao dọc giấy và cắt đi cái phần giấy dư ở phía mép sổ như thế này, thì nó sẽ giúp cho cái cuốn sổ của bạn có cái mép sổ rất là phẳng, giống như là sổ bán ở ngoài tiệm. Sau khi mà bạn đã khâu và cắt mép sổ xong thì nên sử dụng các cái vật nặng để đè lên cuốn sổ như thế này. Mình hy vọng là các bạn thấy cái video hướng dẫn này đơn giản và dễ theo dõi. Nếu như mà bạn có bất cứ câu hỏi nào thì có thể gửi tin nhắn cho mình. Và chúc các bạn đóng sổ vui và đóng được nhiều cuốn sổ dễ thương. Chào các bạn.